tế là khi mà mình trong thời điểm này, nếu mà mình chỉ có đổ tiền vào làm marketing những sản phẩm cũ, tăng trưởng rất là khó, bởi vì là người online, nhà online, dịch chuyển, tất cả mọi người đều dịch chuyển lên kênh online. Thì cá nhân như tôi quan điểm là trong thời điểm này là mình cố gắng là mình tạo ra những sản phẩm mới.